Đi đâu đây? Hello, xin chào mọi người, mình là Nguyễn Trần và chào mừng mọi người đã đến với kênh Vlog của Yến. Trong tập vlog này mình sẽ chia sẻ về chuyến đi company trip của mình đến đất nước Hàn Quốc xinh đẹp, nơi có nền công nghiệp giải trí hàng đầu thế giới và nền văn hóa ẩm thực cũng rất nổi tiếng nha. Mình đã mong chờ chuyến đi này từ nửa năm nay rồi, có đến tận 6 tháng để chuẩn bị outfit luôn á. Giờ thì mình finish bắt đồ và khởi hành sang xứ sở Kim Chi thôi. Let's go! Hello mọi người, tối nay mình sẽ có một chuyến bay đi Hàn Quốc. Bây giờ tụi mình đang rất là mong chờ chuẩn bị bắt Grab để lên sân bay đây. Hai đứa bận hai cái áo giống nhau do mẹ của Lại mua cho hai đứa chuẩn bị đi Hàn Quốc chơi. Cảm ơn Mỹ Thủy nha. Đã đến sân bay rồi nha. Đây là những gương mặt đồng nghiệp trong công ty của mình. Vị trí của mình chỉ làm online nên thường chỉ gặp mọi người vào dịp ăn chơi của công ty thôi. Tụi mình đi chuyến 2 giờ 30 sáng của Vietjet nên giờ này nhìn ai cũng buồn ngủ hết. Hình ảnh ngồi chờ ở sân bay. Mặc dù vậy, trong lúc chờ máy bay thì mọi người vẫn tranh thủ lấy máy ra chốt cho xong việc trước khi đi chơi nè. Chào mừng đã đến với Nguyễn Trần Vlog nha. Tụi mình đáp xuống sân bay Incheon vào khoảng 9 giờ 30 giờ địa phương. Lúc này nhiệt độ khoảng 17-18 độ, cũng không quá lạnh. Đêm qua mình ở trên máy bay trộm vía ngủ cũng ok, nên sáng nay thấy người cũng không quá mệt. Giờ thì tụi mình lấy hành lý lên xe để đi về trung tâm Seoul. Trung tâm Seoul cách sân bay đến tận 1 tiếng rưỡi đi xe, chưa tính đến kẹt xe nữa, nên vào đến trung tâm chắc cũng khoảng 12 giờ. Rồi đầu tiên thì chúng ta cho nhau chào tay để chào mừng chúng ta đặt chân tới đất nước Hàn Quốc của anh chị em. Mình chào tay thật lớn được không ạ? Ok, chúc cho đại gia đình Caravel chúng ta sẽ có một chuyến đi khám phá trải nghiệm cũng như trải nghiệm văn hóa Hàn Quốc trong vòng 6 ngày, là cái tour dài nhất từng từng đi ở Hàn Quốc. Khách sạn bọn mình ở đến 3 giờ mới cho check-in nên tụi mình sẽ đi ăn bữa đầu tiên ở Hàn Quốc luôn. Giờ này mọi người cũng đã đói rã ruột rồi nên ai cũng nhiệt tình đi lẹ lẹ tới quán ăn. Đây là quán Kyochon bán món gà chiên khá nổi tiếng ở khu Cheongak. Quá đỉnh. Vô ăn mừng Việt Nam này. Ăn mừng Việt Nam với lo bác sĩ Hàn Quốc. Mà đôi lần anh rất là đẹp nha, hình đẹp. Đây là anh Trung và vợ, sếp của bọn mình, cha của đàn con thơ. Ăn xong rồi, giờ thì mọi người có một ít thời gian để đi dạo quanh khu này để chụp ảnh trước khi check-in khách sạn. Có vẻ như ai cũng mê cái góc Starbucks này hết. Tụi mình vừa mới ăn trưa xong, bây giờ thì tụi mình sẽ có thời gian để đi dạo xung quanh cái khu này. Tại vì khách sạn thì đến tận 3 giờ mới cho check-in lận, mà bây giờ là mới 2 giờ thôi, nên thành ra anh hướng dẫn viên nói là mọi người đi tản ra đi dạo xung quanh khu này đi. Con suối này có tên là Cheonggyecheon, nó nằm ngay giữa lòng thành phố Seoul. Điều đặc biệt đáng nói ở đây là con suối này là một con suối nhân tạo nha. Vì sao gọi là nhân tạo? Vì nó thực tế là một con suối tự nhiên đã bị lấp vào khoảng 70 năm trước để phát triển cơ sở hạ tầng cho thành phố, và cuối cùng cũng được chủ trương khôi phục lại để mang đến cảnh quan điều hòa giải nhiệt cho thành phố này.
Mỗi ngày người ta phải bơm 120.000 tấn nước từ sông Hàn để tạo nên dòng chảy cho con suối này đó. Trời ơi, kêu con vịt ta đang ngủ cũng không yên nữa. Tới khách sạn rồi. Tụi mình vừa mới về tới khách sạn rồi. Hôm nay tụi mình sẽ ở khách sạn tên là Amit Hotel Seoul. Đây là phòng của mình. Chiếc phòng giường twins. Đây là welcome cake. Welcome to Amit. Cho cảm nghĩ về phòng này đi lại. Phòng đẹp. Có view không? À, mở view. Đây. Wow. Wow, view đỉnh nha. View của khách sạn mình nhìn ra con phố lớn luôn. Lát gạch giống như phố đi bộ Nguyễn Huệ vậy. Đối diện là Seoul Jongno Police Station. Hello mọi người, sau khi về khách sạn nghỉ ngơi, bây giờ thì tụi mình sẽ đi bộ ra phố Myeongdong để ăn tối. Tụi mình đi trễ hơn so với đoàn tại vì mình còn muốn ở trong phòng làm việc một chút xíu và lại cũng hơi mệt đó, nên tụi mình ở lâu hơn. Bây giờ là 6 giờ rồi thì bây giờ tụi mình sẽ đi bộ qua phố Myeongdong đi dạo. Anh Trung là sếp của bọn mình có hẹn là sẽ ăn tối ở một cái quán đồ nướng ở trong khu phố Myeongdong, nên bây giờ thì 8 giờ tụi mình mới ăn. Bây giờ tụi mình đi qua bên đó để đi dạo. Bây giờ là 6 giờ là cái giờ tan làm. Người ta đi bộ rất là nhiều. Công nhận đến Seoul mình thấy là ở đây khắp nơi đều là hàng quán rồi cửa hàng. Hôm nay là thứ 6 thì cũng đông đó, nhưng mà nghe nói là ngày mai cuối tuần là sẽ còn đông hơn nữa. Phố xá lúc nào nó cũng tấp nập nhộn nhịp hết. Lúc ở trên xe thì chị hướng dẫn viên chỉ có nói là cái thời điểm này ở bên ở Seoul đang có một số cái cuộc biểu tình, nên có thể là đi trên đường sẽ gặp kẹt xe. Nhưng mà trộm vía là hồi nãy khi mà đi từ sân bay qua khu ăn uống á, cái chỗ mà tụi mình ăn gà thì không có kẹt xe cho lắm, nên tụi mình đến cũng sớm, nên mình có thêm thời gian để mình đi dạo vòng vòng khu đó. Biết được là khách sạn của mình ở rất gần mấy cái mình đang chạy qua đường. Biết được là khách sạn của mình ở rất là gần mấy cái khu ăn chơi. Công ty book cho khách sạn quá là đỉnh luôn. Thấy quá trời người đứng xếp hàng làm gì vậy ta? Tò mò. Đứng đợi xe bus hả? Đây là đứng xếp hàng lên xe bus. Má ơi, đông dữ vậy. Hello. Hello. Nóng lắm á.
thơm lắm luôn á. Mà Ăn thử nhiều một nữa. cái trước khi bỏ sốt. Ê, tôm này giòn nha. Giòn lắm á. An. Ja, jetzt zu viel. Cái nhà tại vì sợ rớt. Hỏi nhà nóng nha. Đúng rồi, tôm giòn mình thích. Có mù tạt ngon. Màu tạt ngon. Bây giờ mình sẽ múc ban cho mọi người xem nha. Ý, cái gì? Lại gì phải. Thịt này á, thì có tương ớt. Nè, chấm tương ớt. Hợp lắm luôn á. Thấy tương ớt hợp hơn á. Vậy hả? Để chan thêm nhiều tương ớt nữa. Rồi. Có cheese hả? Sao có tiền? Nó ngọt hả? Nó ngọt. Nó ngọt nha. Nó trứng mà là lại. Này là nhân gì nè? Nó có nhân gì nè? Cái là nhân đậu không? Nhân đậu hả? Không có đậu nữa. Giống như custard vậy đó. Rất là mùi trứng không à? Giống như ăn trứng luộc vậy đó. Đây là nguyên cái trứng. Đúng rồi. Như custard vậy đó. Nhân custard. Ngon lắm. Ngon á, tại vì có cái lớp trứng ở trên nó nghe mùi trứng nó béo béo á. Ở Việt Nam mình quen với mấy cái này nè. Mấy cái mật ong. Nhiều vị quá. Giờ tụi mình đi qua quán cà phê. Cà phê coi gì đó. Có Dung đang ngồi bên đó. Qua đoàn tụ với Dung chứ nãy giờ Dung ngồi ngoài. Xin đây coffee. Rồi là ở trên lầu. Quán và order một cái ly này gọi là cái gì ta? Affogato. Kem rất là ngon, nhưng mà có một vấn đề là mình đến quán này thể theo sự yêu cầu của bạn Dung. Tại vì Dung là một mình nên mình tới để mình ngồi với Dung, nhưng mà kiếp nạn là Dung gửi sai địa chỉ, gửi định vị, hai đứa gửi định vị cho nhau thấy đường Miron ở giữa. Quán coi cà phê này nằm bên này, quán coi cà phê của Dung nằm bên này. Hai đầu nỗi nhớ. Mà quan trọng là Dung cũng order cái ly y chang vậy luôn mới ghê chứ. Quá trời tỉnh luôn. Dung hại order một ly nước hết 7.500 won. Dạ em cảm ơn chị. Cảm ơn chị. Thực ra là phải đi lộn. Vậy hả? Tại vì bạn gửi định vị thôi, nhưng mà như là cái quán khác Cũng tên này đúng không? bánh mì luôn. Đúng rồi, hai chi nhánh. Phải không chị? Đó, xong rồi Mà nó gửi không, nó gửi địa chỉ bên này. gửi địa chỉ bên này. Nó hỏi bởi mà nó gửi địa chỉ bên này. Xong Bởi vậy mới tức. Trời ơi, con quỷ nó hại. lên thế này là em đã thấy là ok, không thấy rồi đó. Vậy em vẫn rất bình tĩnh. Tới quán mà gặp nhân viên, bạn nói tiếng Việt không? Tôi đang hỏi Việt Nam. Vô nói chuyện quá trời luôn. Ủa mấy em đi làm hả?
Hay là mấy em đi chơi, mấy em đi công tác du lịch hả? Mà Đúng rồi. nước ngoài mà gặp người Việt Nam thấy nó thân. Ủa, tôi mới qua có hôm mà tôi tưởng xa nước lâu đúng rồi. Nhưng mà cái chị đó hồi nãy hỏi chị ở bên này là 16-17 năm rồi đó. Nhìn cái mặt của chị giống như người Hàn Quốc nên thành ra mình đâu có nghĩ là người Việt đâu. Cái hai đứa mình nói tiếng Việt, cái chị hỏi hai em là người Việt Nam hả? Cái mình giật mình luôn, mình kêu ôi sao chị này biết tiếng Việt hay quá vậy. Xong cái lát hỏi nói chuyện một hồi thì mới thấy là giọng của chị cũng hơi lớn rồi, nói tiếng Việt nhưng mà giọng hơi lớn rồi, nhưng mà nói tiếng Hàn thì rất là hay luôn. Thôi quay lại một đoạn coi như là kỷ niệm ngày miễn Dung cho leo cây. Dung ơi, em sẽ nhớ câu chuyện này mãi mãi. Bây giờ thì tụi mình lội ngược lại khúc đường chính Myeongdong để đến quán nướng mà anh Trung hẹn mọi người. Thực ra thì tối nay trong lịch trình là ăn uống tự túc, nhưng anh Trung nhắn vô group nói tối nay anh đi ăn đồ nướng, bạn nào muốn ăn thì tới, anh bao. Thế là cả công ty ai cũng tới quán để ăn với anh Trung hết. Quán nướng này có tên là Quang Bijip. Mình xem review thì thấy là một trong những quán nướng ngon nhất ở Seoul đó. Cái này là quán anh Trung giới thiệu nha mọi người, rất là legend nên thành ra đứng đợi hơi bị đông. Quán này cực kỳ nổi tiếng nên lúc nào cũng đông khách. Để được vô ngồi ăn thì cũng phải đứng xếp hàng tầm 2 đến 30 phút á. Quán này nổi tiếng với những món thịt heo nướng, bò nướng và đặc biệt là món bò sống yukhae ăn chung với lê thái sợi. Can't wait to go inside. Ở đây họ cho banchan cũng khá đa dạng nha. Đây là chân dung em bò sống yukhae nè mọi người ơi. Nhìn nó sống vậy thôi chứ đã được ướp khá kỹ. Ăn vào không hề có một tí vị tanh nào hết, mà chỉ có ngọt và thơm mùi bò tươi thôi. Cái này nó ngọt lắm. Mà nó sẽ cái mùi này nó không có tanh, nó sẽ hơi cái mùi dầu mè nhá. Bây giờ mình ăn tới món bò sống yukhae. Mình xắt sống của Nguyễn Trần luôn. Bò ngọt mà rất là tươi. Cái này để ăn thử một cái miếng mà không có cuốn vậy nha. Trời ơi, nó nóng ghê á. Dạ thì đúng rồi. Đúng rồi Huế này. Đúng rồi Huế, đúng rồi. Một phần này với một cái phần này dưới. Phần nào? Cái phần mình còn phải dưới. Để cho ra thấy cái cách biệt. Đúng rồi. Cho nên thêm nước. Gương mặt đờ đẫn. Những gương mặt thờ những ánh mắt thờ hồ. Những bước chân chậm rãi. Trong con phố nhỏ như ông đông. Trời ơi, chỉ cần tan. Đây là cục thứ hai. Lần này mình sẽ chấm với lại dầu mè thử coi sao. Trời ơi, nó túa nước ra đó. Thấy không? Đại Kiểu như là dạ. nhìn hơn. Lên đỉnh này. Bùng nổ. Đã cảm thấy đủ đầy cho cuộc sống này. Sau khi gọi đồ nướng thì tụi mình có gọi thêm một phần mì lạnh nữa. Mình thì không phải fan của món này nhưng mà sau khi ăn thịt nướng thì cũng ok. Nhưng mà có thể do lúc ăn mình cũng hơi no rồi nên thấy cũng không xuất sắc mấy. Ăn cho biết mì lạnh ở Hàn Quốc có gì khác so với mì lạnh ở Việt Nam thôi.
ăn phê rồi, bây giờ tụi tôi đi dạo Myeongdong xíu cho tiêu bớt đồ ăn. Một vài bạn ăn vẫn chưa đủ no nên thành ra đi kiếm một số hàng quán như là chả cá Hàn Quốc nè để ăn thêm. Còn tụi mình thì mon men qua cái xe bán nho ngào đường để mua ăn thử, tại vì trong nhóm có một số bạn chưa được ăn. Còn món này tôi đã ăn ở Việt Nam rồi nha, cảm giác nó hơi kỳ lạ một chút xíu. Rồi để em lên vlog em nói gì đi. Ngon không? Có giống như cái mình Nó đang chưa nói được, nó đang hơi ngồn ngộn. Ngọt nha. Cái gì? Ngọt nha. Lớp đường dày hả? Lớp đường dày hả? Không recommend. Không recommend. Ok. Ở đây. Trời ơi, đang làm gì vậy? Đang giấu giếm gì vậy? Bỏ đường mình chỉ ăn nho. I need a reason. món này ngon nha mọi người. Đúng rồi. Không phải, cái lớp sườn này á là để ướp cho nho nó ngọt hơn thôi. Mình nên nhả nó ra. Ê. Ăn mà hả elegant của người biết ăn á, biết không? Là phải bỏ cái đó. Là mình cắn xong mình nhả. Ê trời ơi. Để coi đây. Không phải nho bọc thủy tinh. Trời ơi miễn. Ngày đầu tiên ở Hàn Quốc xem ra cũng đã thành công tốt đẹp. Nhờ ăn được mấy miếng bò mềm mới là mềm là mình cảm thấy thỏa mãn vô cùng. Giờ thì cho về Việt Nam tụi mình cũng mãn nguyện nữa. Nhưng mà lịch trình tụi mình còn tận 5 ngày nên bây giờ tụi mình sẽ đi về phòng nghỉ ngơi và chuẩn bị cho ngày hôm sau. Ngày thứ hai theo plan thì tụi mình sẽ thuê hanbok và đi dạo ở cung điện Gyeongbokgung và khu làng cổ Bukchon. Còn rất nhiều nơi để đi như phố Hongdae, khu Gangnam và nhiều món để ăn nữa. Nên mọi người nhớ theo dõi các tập tiếp theo ở Hàn Quốc của mình nha. Nếu bạn thích video này thì đừng quên bấm like và subscribe kênh của mình. Hẹn gặp lại mọi người vào ngày thứ hai tại Seoul.